Bộ phim vốn dĩ khá yên bình. Ban đầu, cư dân mạng phản ứng với sự thích thú, nhưng sau đó không khỏi thở dài. Năm sau khi ly hôn, hai người từng cùng nhau bước vào lễ đường giờ lại tái hợp trong cùng một bộ phim. Điều đau lòng hơn nữa là mọi người đều biết họ quá rõ. Họ đã hợp tác với nhau 6 lần trước và sau khi kết hôn. Sự kết hợp giữa Minh Lan và Cổ Đình Diêm trong câu chuyện Minh Lan luôn được khán giả coi là hình mẫu lý tưởng về một cặp đôi trong tiểu thuyết tình cảm lịch sử. Sau khi xem hết bộ phim, khán giả nhớ từng bất ngờ và kết thúc có hậu của họ. Nhưng trên thực tế, hai người từ đồng nghiệp trở thành người yêu cũ và khi gặp lại, họ phải ngồi cùng bàn quay phim để tập thoại. Trong mối quan hệ đồng nghiệp thông thường, điều này có thể chỉ được coi là định mệnh. Nhưng trong ngành giải trí, nó không chỉ là định mệnh. Đó là một vấn đề khó khăn, làm thế nào để cư xử tốt mà không biến đời tư thành chủ đề bàn tán của công chúng. Thứ nhất, họ không dựa vào những bất bình trong quá khứ để thu hút sự chú ý, do đó cuộc tranh cãi càng trở nên gay gắt hơn. Điều đáng ngạc nhiên nhất là thông tin chính thức lần này không hề bạn không được phép bịa đặt câu chuyện. Một khi bạn loại bỏ không gian cho việc bịa đặt, sự chú ý của mọi người sẽ chuyển thành một loại sự tò mò ngược vì bạn rất kiềm chế. Tại sao bạn vẫn hợp tác? Có phải bạn đang ám chỉ điều gì đó nữa không? Chính hành động hợp tác đã trở thành một chủ đề thảo luận mới. Chủ đề càng nóng, nguy cơ hiểu lầm càng cao. Giới truyền thông và khán giả giống như những người dán mắt vào phim trường, chờ xem ai đang nháy mắt sai góc độ. Thứ hai, câu trả lời rất đơn giản, cảm xúc là chuyện riêng tư, còn công việc là chuyện công khai. Sau khi vòng vo Tam Quốc, câu trả lời thực ra khá đơn giản. Các mối quan hệ là vấn đề riêng tư, diễn xuất là một nghề chuyên nghiệp. Việc cả hai có thể ngồi xuống cùng nhau thảo luận kịch bản chứng tỏ họ đã tìm ra cách để hòa hợp. Họ không nhất thiết phải biến quá khứ thành một câu chuyện lãng mạn. Cũng không cần phải ôm nhau để chứng minh với cả thế giới rằng chúng ta không hề vụng về. Nói một cách thực tế hơn, ly hôn không tự động tạo ra thù hận. Trong cùng một ngành, khả năng gặp lại nhau vẫn tồn tại. Ví dụ, bạn có thể đã làm việc với một công ty 6 lần và sau đó mối quan hệ thay đổi, nhưng bạn vẫn có thể hoàn thành các dự án của mình. Chỉ là trong ngành giải trí, ngay cả việc hoàn thành một việc gì đó cũng có thể bị biến thành chuyện tầm phào. Đó là lý do tại sao một số người gọi họ là người đáng kính và có nhân cách tốt, nhưng sự đáng kính không phải dành cho khán giả, mà là dành cho công việc của họ. Diễn viên hoàn thành vai diễn của mình và nhân viên hoàn tất nhiệm vụ của họ. Duy trì ranh giới và làm những gì cần phải làm đó mới là cách một nghề nghiệp nên vận hành. Thế giới bên ngoài muốn có sự lãng mạn, nhưng đoàn làm phim chỉ muốn bắt đầu quay phim đúng giờ. Thứ ba, mặc dù thật nhìn có vẻ như là một cuộc hội ngộ, nhưng thực chất mỗi bước đi đều giống như đi trên dây. Sau khi tin nhắn được gửi đi, các đồng nghiệp trong nhóm đã đùa nhau trong nhóm chat. Ai dám nhận nhiệm vụ như thế này đều là chiến binh. Đằng sau câu nói đùa này là áp lực thực sự. Mọi người đều mong chờ cuộc hội ngộ trên phim trường. Nhưng ai trong đoàn làm phim cũng biết rằng điều tiếp theo không phải là để thể hiện sự ngọt ngào với người hâm mộ, mà là để kiểm soát mức độ thân mật. Điều đau đầu nhất đối với các đạo diễn là gì? Không phải là diễn viên không biết diễn, mà là khoảng cách giữa các nhân vật trên màn ảnh. Máy quay phim hoạt động như một bộ khuếch đại, phóng đại cảm xúc và những hiểu lầm. Tương tác quá thân mật, điều này dễ. Thứ tư, nhóm PR cần viết nội dung và các biên tập viên ảnh cần đóng vai trò là người đánh giá cảm xúc. Nếu các diễn viên là những người dàn dựng vở diễn, thì đội ngũ truyền thông là những người xua tan những hiểu lầm. Các bản phác thảo phỏng vấn, tài liệu quảng bá và nội dung có sự góp mặt của hai diễn viên chính không thể sao chép trực tiếp từ các mẫu có sẵn như các đoàn làm phim thông thường. Bởi vì một khi những từ ngữ nhạy cảm được sử dụng, câu chuyện sẽ tự động phát triển một cách không cần thiết. Tái hôn, hối tiếc quá khứ, tình cảm cũ. Nếu những từ ngữ này không được xử lý tốt, chúng sẽ trở thành những chủ đề gây sốt. Ngay cả những cụm từ thông dụng như sự hiểu biết tuyệt vời hay sự hợp tác xuất sắc cũng cần được cân nhắc kỹ lưỡng. Nếu bạn quá trực tiếp, nó sẽ nghe giống như bạn đang ra lệnh. Nếu bạn quá tế nhị, nó sẽ nghe giống như bạn đang cố che đậy điều gì đó. Việc quảng bá giống như quẹt diêm trong bóng tối, không thể quá mờ, cũng không thể quá sáng. Chúng ta hãy cùng nói về những người chỉnh sửa ảnh. Việc chỉnh sửa ảnh thường hướng đến vẻ ngoài tự nhiên, trau chuốt. Nhưng lần này họ có thêm một nhiệm vụ, làm cho các hình ảnh phù hợp với cốt truyện và phản ánh mức độ thân mật thích hợp, không được quá thoải mái.
Nếu không ngay cả một lời nhận xét bâng quơ cũng có thể bị thổi phồng lên. Mọi người trên phim trường có thể chỉ đang làm việc cùng nhau, nhưng người ngoài có thể hiểu đó là một cốt truyện lãng mạn. Bạn muốn mọi thứ đơn giản, nhưng người kia lại muốn nhiều kịch tính hơn. Thứ 6. Cư dân mạng đang chờ xem ai sẽ là người xấu hổ nhất, còn đoàn làm phim thì đang chờ xem liệu họ có thể hoàn thành đúng thời hạn hay không. Cư dân mạng thường quan tâm đến những khoảnh khắc ngoài màn ảnh, khi nào người yêu cũ gặp nhau, ai sẽ cảm thấy ngượng ngùng trước, ai sẽ tránh giao tiếp bằng mắt trước và ai sẽ bật cười trước. Nhưng đối với đoàn làm phim, điều quan trọng nhất không phải là những khoảnh khắc nhân vật, mà là hoàn thành nhiệm vụ quay phim. Còn về việc có chi tiết ẩn nào không, ai cũng biết rằng thực tế không cần đến những chi tiết ẩn, chính công việc mới là điều quan trọng nhất. Đây là một chút hài hước thâm thúy trong ngành giải trí, khán giả nghĩ rằng họ đang theo dõi cốt truyện, nhưng thực chất, ekip sản xuất đang tuân theo lịch trình để duy trì hình ảnh trưởng thành và đáng kính. Nhiều người trong khán giả có thể phải giữ vẻ mặt nghiêm túc trong nhiều tháng. Việc quảng bá không được phép sai sót, góc quay không được lệch và không được phép có bất kỳ kẽ hở nào, dù nhỏ nhất dẫn đến hiểu lầm từ bên ngoài. Phẩm giá của diễn viên là dành cho khán giả. Sự căng thẳng phía sau hậu trường là để tránh những hiểu lầm tiềm ẩn. Bạn có thể nghĩ rằng khó khăn nằm ở trên sân khấu, nhưng thực tế, việc kiềm chế cảm xúc lại khó hơn ở phía sau hậu trường. Thứ 7. Liệu sự hợp tác này có thể khôi phục lại cốt truyện của câu chuyện Minh Lan hay không? Chúng ta sẽ phải chờ đến khi phim được phát sóng để biết. Một số người sẽ cố gắng áp dụng các mối quan hệ lãng mạn trong phim vào đời thực. Số khác lại cố gắng gán ghép những cảm xúc đời thực vào logic của cốt truyện. Những vấn đề này có thể tiếp tục xuất hiện trong các bộ phim truyền hình mới. Bạn không thể mong đợi tất cả người xem chỉ tập trung vào nội dung phim mà bỏ qua các nhân vật. Cũng không thể mong đợi tất cả các chủ đề đều được kiềm chế bằng sự tự kỷ luật, nhưng xét từ những hành động hiện tại của họ, ít nhất họ đã không sử dụng các mối quan hệ cá nhân của mình như một chiêu trò PR, cũng như không liên tục tạo ra các chủ đề dựa trên kinh nghiệm hôn nhân trong quá khứ. Một nghề nghiệp đích thực nghĩa là đừng dùng chuyện cá nhân làm vũ khí và đừng để quá khứ chi phối hành động của bạn khi nhập vai. Hãy để nhân vật lên tiếng khi làm công tác quảng bá, hãy để các diễn viên phải diễn xuất tốt. Khán giả phải chờ đợi buổi phát sóng và đội ngũ hậu trường phải tiếp tục tuân thủ các quy định. Liệu Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có thể thể hiện tốt vai diễn của mình hay không vẫn còn phải chờ xem sau khi bộ phim lên sóng. Liệu cảm xúc của họ sẽ bị biên tập thành những hiểu lầm và sự ăn ý giữa hai người sẽ được hiểu như một câu chuyện hay không? Tất cả sẽ phụ thuộc vào sự đánh giá của khán giả. Nhưng có một điều chắc chắn, sự hợp tác của họ sẽ không chỉ là một cuộc hội ngộ. Nó giống như một bài kiểm tra chuyên nghiệp hơn cho mọi người thấy cách giữ vững ranh giới, duy trì các tiêu chuẩn phù hợp, giao tiếp hiệu quả và chịu đựng áp lực phía sau hậu trường. Bạn nghĩ các diễn viên có công việc khó khăn hơn, hay là đội ngũ hậu trường luôn phải tránh bị nghi ngờ? Nếu bạn hỏi tôi sẽ nói cả hai đều khó, chỉ khác nhau ở cách thức. Diễn viên phải làm cho nhân vật của họ trông thật, còn phía sau hậu trường, họ phải phá vỡ hiện thực để làm cho nó trông giả tạo. Một bên là thuyết phục khán giả trên sân khấu, bên kia là thuyết phục những hiểu lầm phía sau hậu trường. Cả hai việc đều có vẻ đơn giản, nhưng cả hai đều vô cùng khó khăn. Vậy nên đừng vội tải về,